Trên hành tinh xanh bao la này, nơi mỗi tấc đất, mỗi giọt nước, mỗi đám mây đều chứa đựng sự sống, có một quy luật vĩ đại đang vận hành thầm lặng, quy luật của những mối quan hệ sinh tồn. Khi ta ngước nhìn một cánh rừng cổ thụ, lắng nghe tiếng chim hót vang giữa tán lá, hay thấy đàn hươu gặm cỏ bên dòng suối, ta có thể cảm nhận được rằng thế giới này không chỉ là nơi tồn tại của sự sống, mà còn là nơi mà mọi sự sống đan xen, tương tác và phụ thuộc lẫn nhau, tất cả cùng góp mặt trong một vũ điệu cân bằng kỳ diệu, đó là hệ sinh thái. Hệ sinh thái không phải là một khái niệm trừu tượng, mà là một thực thể sống động, hiện diện khắp mọi nơi. Đó có thể là một khu rừng rậm nhiệt đới với hàng trăm loài cây chen chúc dưới ánh mặt trời, là một hồ nước trong xanh nơi tảo li ti trôi lơ lửng giữa làn nước, nơi cá lớn đuổi bắt cá bé, là một đồng ruộng yên bình dưới chân đồi, nơi con người trồng lúa, bắt cá và chung sống cùng thiên nhiên. Thậm chí, ngay cả một ao sen nhỏ sau vườn hay một chậu cây trồng cũng có thể được xem là một hệ sinh thái thu nhỏ. Bởi ở đó luôn tồn tại sự kết hợp giữa các sinh vật sống và môi trường mà chúng đang sinh sống. Trong bất kỳ hệ sinh thái nào, dù lớn hay nhỏ, luôn có hai thành phần chính, các yếu tố vô sinh như ánh sáng, nước, đất, không khí và quần xã sinh vật, tức là tập hợp các loài đang cùng sinh sống và tương tác với nhau. Những yếu tố vô sinh là khung nền, là nơi cung cấp điều kiện sống, còn các sinh vật sống chính là linh hồn, là những mắt xích không thể thiếu trong chuỗi vận hành của tự nhiên. Hãy tưởng tượng một vùng đất hoang vừa có cỏ mọc, vừa có ánh sáng mặt trời rọi xuống, đất ẩm và khí hậu thuận lợi. Những điều kiện ấy đủ để thực vật quang hợp, tạo nên chất hữu cơ, cỏ phát triển, và rồi côn trùng đến. Côn trùng thu hút chim chóc, chuột kéo về, rồi đến rắn, cú và cả những loài ăn thịt khác. Tất cả cứ thế hình thành một chuỗi các mối quan hệ. Ai ăn ai dựa vào ai phụ thuộc vào ai. Và cứ như thế, một hệ sinh thái được thiết lập. Đó không chỉ là sự cộng sinh giữa các loài, mà là cả một mạng lưới sinh học hoạt động nhịp nhàng. Trong mạng lưới ấy, có 3 nhóm sinh vật đóng vai trò chủ chốt. Nhóm đầu tiên là những sinh vật sản xuất, thường là các loài thực vật có khả năng quang hợp, tạo ra chất hữu cơ từ ánh sáng và khí CO2 trong không khí. Đây là nơi mà năng lượng mặt trời lần đầu tiên bước vào chu trình sống. Tiếp theo là các sinh vật tiêu thụ, là những loài không thể tự tạo ra năng lượng mà phải ăn sinh vật khác để sống. Từ con sâu nhỏ ăn lá, đến con chim ăn sâu, rồi đến con mèo rừng rình rập chim, tất cả đều là mắt xích trong dòng năng lượng đó. Và cuối cùng, khi sự sống kết thúc, sinh vật phân giải, như vi khuẩn, nấm, giun đất, sẽ làm nhiệm vụ phân hủy xác chết, trả lại các nguyên tố cho đất, cho nước, cho không khí. Nhờ có chúng, vòng tuần hoàn được khép kín, và sự sống lại tiếp tục một vòng mới. Tuy nhiên, điều khiến hệ sinh thái trở nên đặc biệt, không chỉ là ở các cá thể riêng lẻ, mà là ở cách chúng gắn bó với nhau. Mỗi loài trong hệ sinh thái đều có một vai trò riêng biệt, như những nghệ sĩ đang hòa tấu trong một bản giao hưởng thiên nhiên. Nếu một loài biến mất, bản nhạc ấy sẽ lạc nhịp. Nếu một yếu tố môi trường bị phá vỡ, toàn bộ hệ sinh thái có thể lung lay. Sự cân bằng đó mong manh đến mức chỉ một thay đổi nhỏ thôi, như khí hậu nóng lên, nguồn nước ô nhiễm, hay sự xuất hiện của một loài ngoại lai, cũng có thể khiến cả hệ thống rơi vào khủng hoảng. Và đó là lý do vì sao chúng ta cần hiểu hệ sinh thái không chỉ bằng lý thuyết, mà bằng sự cảm nhận và tôn trọng. Mỗi cây rừng mọc lên là một phần của vòng đời vô tận. Mỗi cánh bướm bay qua đều góp phần vào quá trình thụ phấn cho hoa. Ngay cả một hạt bụi cũng có thể là nơi cư trú của cả một thế giới vi sinh vật. Trong thế giới sinh học ấy, không có gì là vô nghĩa. Chúng ta, con người, cũng không đứng ngoài hệ sinh thái. Chúng ta không thể tách biệt khỏi tự nhiên, vì chính thiên nhiên đã nuôi dưỡng chúng ta từ thuở sơ khai. Đất cho ta lương thực, cây cối cho ta oxy để thở, động vật cho ta thức ăn và sự đa dạng. Nếu con người tự cho mình quyền khai thác mà không giới hạn, chặt phá mà không trồng lại, xâm lấn mà không lùi bước, thì chính chúng ta sẽ là nạn nhân của sự mất cân bằng mà mình tạo ra. Nhưng mọi chuyện chưa phải là quá muộn. Bằng việc học, quan sát và hiểu sâu hơn về hệ sinh thái, ta có thể bắt đầu thay đổi. Hãy bắt đầu từ việc nhỏ, bảo vệ một khu rừng, giữ sạch một dòng sông, không xả rác bừa bãi, không tiêu diệt những sinh vật mà ta không hiểu. Hãy quan sát tự nhiên bằng đôi mắt yêu thương thay vì kiểm soát. Khi ấy, ta sẽ nhận ra, sự sống này thật kỳ diệu biết bao. Và như một dòng chảy không ngừng, câu chuyện về hệ sinh thái vẫn chưa dừng lại ở đó. Sau khi hiểu được các thành phần và vai trò của mỗi loài, giờ là lúc chúng ta bước sâu hơn vào mạch vận hành của tự nhiên, nơi năng lượng được truyền từ cây cỏ đến thú rừng, nơi sự sống được nối dài bằng thức ăn và sự tiêu hóa. Hãy cùng tiếp tục hành trình để tìm hiểu về những mắt xích dinh dưỡng trong tự nhiên, chuỗi thức ăn và lưới thức ăn, những con đường đưa năng lượng đi khắp muôn nơi. Trong khoảnh khắc ánh nắng mặt trời chạm vào tán lá, một phản ứng âm thầm đã xảy ra, phản ứng quang hợp. Những tế bào xanh nhỏ bé trong lá cây bắt đầu hấp thu ánh sáng, chuyển hóa khí carbonic thành đường, tạo ra năng lượng dưới dạng chất hữu cơ. Và chính tại thời điểm ấy, một dòng năng lượng đã bắt đầu cuộc hành trình xuyên suốt khắp hệ sinh thái, hành trình từ thực vật đến muôn loài khác trong một vũ điệu không ngừng nghỉ của sự sống.
Câu chuyện của năng lượng trong tự nhiên không phải là một dòng chảy hỗn loạn. Trái lại, nó đi theo những quy luật chặt chẽ mà con người gọi tên là chuỗi thức ăn. Trong mỗi chuỗi ấy, từng sinh vật đảm nhận một vai trò rõ ràng, như những nhân vật trong một bộ phim sống động về sự sinh tồn. Cỏ là nhân vật khởi đầu, âm thầm tạo ra năng lượng, châu chấu tìm đến gặm nhấm, rồi ếch săn châu chấu, rắn nuốt ếch và chim ăn rắn. Một vòng đời khép kín, mỗi mắt xích đều là thức ăn của mắt xích phía sau, như thể thiên nhiên đang dạy ta một bài học giản đơn: để tồn tại, phải tiếp nhận, và để tiếp nhận, phải cho đi. Tuy nhiên, tự nhiên không đơn giản như một chuỗi thẳng. Thực tế, mỗi sinh vật không chỉ ăn một loài, cũng không chỉ bị ăn bởi một loài. Thỏ ăn cả cỏ và lá non, linh miêu săn cả thỏ và chuột, cú mèo có thể rình rập chuột về đêm, trong khi ban ngày chúng ẩn mình trong bóng râm. Những con đường dinh dưỡng ấy chồng chéo lên nhau, đan thành một mạng lưới phức tạp và sống động, đó chính là lưới thức ăn. Lưới thức ăn là nơi các chuỗi thức ăn gặp nhau, kết nối và hòa quyện. Nó thể hiện rõ tính linh hoạt của hệ sinh thái. Khi một nguồn thức ăn biến mất, sinh vật tiêu thụ có thể tìm sang nguồn khác. Khi một loài bị tuyệt chủng, những loài còn lại trong mạng lưới có thể thích nghi bằng cách thay đổi thói quen săn mồi. Nhờ vậy, lưới thức ăn tạo nên sự ổn định, như một mạng lưới an toàn sinh học cho toàn bộ hệ sinh thái. Ta hãy tưởng tượng một cánh rừng, nơi cây cối tỏa bóng mát, côn trùng ẩn nấp, chim chóc hót vang, thú rừng lặng lẽ rình mồi. Cây xanh là điểm bắt đầu, hấp thu ánh nắng và tạo ra năng lượng. Chuột gặm nhấm hạt, rắn rình bắt chuột, linh miêu săn rắn, nhưng song song đó, thỏ cũng ăn lá rồi bị đại bàng săn. Cú mèo bắt chuột về đêm, giun đất gặm lá mục dưới đất, và nấm âm thầm phân hủy xác chết rơi rụng từ tán rừng cao. Mỗi loài là một điểm kết nối, mỗi sự sống là một dòng năng lượng. Nhưng dòng năng lượng ấy không thể lan tỏa mãi nếu không được kiểm soát. Và thiên nhiên có cách để cân đo những dòng chảy ấy thông qua một công cụ kỳ lạ mà con người gọi là tháp sinh thái. Trong một hệ sinh thái, các sinh vật được chia thành nhiều bậc dinh dưỡng, từ sinh vật sản xuất ở đáy đến các bậc tiêu thụ ngày càng cao hơn ở phía trên. Càng lên cao, số lượng sinh vật càng giảm. Cỏ thì nhiều, nhưng sư tử thì hiếm. Lý do rất đơn giản, ở mỗi lần năng lượng truyền từ bậc dưới lên bậc trên, phần lớn năng lượng bị tiêu hao, chủ yếu dưới dạng nhiệt trong quá trình hô hấp, vận động và bài tiết. Chỉ khoảng 10% năng lượng được chuyển tiếp. Vì vậy, càng lên cao, nguồn năng lượng càng khan hiếm. Chính vì vậy mà trong tự nhiên, hiếm khi ta thấy chuỗi thức ăn kéo dài quá 5 bậc. Một hệ sinh thái có thể có vô số loài, nhưng năng lượng thực sự chỉ được tích lũy mạnh mẽ ở bậc thấp, ở cây cỏ, ở tảo, ở những sinh vật sản xuất khiêm nhường. Nhìn vào một tháp sinh thái, ta không chỉ thấy số lượng hay trọng lượng sinh vật, ta thấy cả câu chuyện về sự giới hạn của năng lượng, về cách mà thiên nhiên quản lý tài nguyên của chính mình. Những kim tự tháp đó là biểu tượng cho sự cân bằng. Và nếu một bậc trong đó trở nên bất thường, ví dụ như số lượng động vật ăn thịt tăng đột biến vì mất kẻ thù, thì cả tháp sẽ nghiêng ngả, kéo theo sự mất cân bằng toàn cục. Nhưng thiên nhiên không chỉ biết xây dựng mà còn biết tái tạo. Một sinh vật chết đi không đồng nghĩa với kết thúc. Xác chết sẽ trở thành nguồn thức ăn cho những sinh vật phân giải như vi khuẩn, nấm, giun đất. Chúng âm thầm làm công việc phân hủy, tách rời các phân tử hữu cơ thành chất vô cơ như nước, muối khoáng, khí O2. Những chất này lại được rễ cây hấp thụ, khởi đầu cho một vòng đời mới. Cứ như vậy, năng lượng thì tiêu hao dần, nhưng vật chất thì luôn được tuần hoàn, một vòng quay vĩnh cửu. Ở giữa dòng chảy ấy, con người là một mắt xích đặc biệt. Không chỉ là sinh vật tiêu thụ cấp cao, con người còn có khả năng can thiệp vào cả cấu trúc của hệ sinh thái. Bằng nông nghiệp, chúng ta trồng cây và nuôi thú. Bằng công nghiệp, ta khai thác tài nguyên và xây dựng thành phố. Nhưng càng đi xa, ta càng nhận ra, nếu không hiểu và tôn trọng hệ sinh thái, chính chúng ta sẽ gánh chịu hậu quả. Vậy làm sao để bảo vệ dòng năng lượng ấy? Làm sao để giữ vững những mắt xích mỏng manh giữa các loài? Câu trả lời nằm trong sự hiểu biết và hành động đúng đắn. Khi ta biết một khu rừng cần bao nhiêu cây cối để duy trì chim muông, khi ta hiểu một vùng biển cần bao nhiêu tảo biển để nuôi cá, nuôi san hô, khi ta thấy rằng không chỉ hổ hay voi mới quan trọng, mà cả con giun nhỏ dưới đất cũng có vai trò của nó, đó là lúc ta bắt đầu sống hài hòa với tự nhiên, thay vì chinh phục nó. Chuỗi thức ăn, lưới thức ăn, tháp sinh thái, đó không chỉ là những khái niệm sinh học, đó là ngôn ngữ của sự sống, là cách mà thiên nhiên truyền đi thông điệp. Không có loài nào tồn tại một mình, và không có sự sống nào là thừa thãi. Trong thế giới tự nhiên, tất cả đều có vị trí, có vai trò, và đều là một phần của một bức tranh rộng lớn hơn ta tưởng. Nhưng để hiểu hết bức tranh ấy, chỉ nhìn từ bề mặt là chưa đủ. Bởi song song với dòng năng lượng, còn có một vòng quay khác đang vận hành âm thầm, đó là vòng tuần hoàn của vật chất, là cách mà carbon, nitơ, nước di chuyển qua từng cơ thể sống rồi trở về đất mẹ. Và đó sẽ là cánh cửa mở ra cho phần tiếp theo trong hành trình của chúng ta, nơi mà sự sống không chỉ tiêu thụ mà còn tái tạo, nơi mà thiên nhiên thể hiện rõ nhất khả năng chữa lành và hồi sinh. Sự sống, dù có muôn hình vạn trạng, từ cây cỏ khiêm nhường cho đến loài động vật khổng lồ, đều bắt đầu từ một điều đơn giản, sự trao đổi.
Mỗi sinh vật sống là một hệ thống mở, không ngừng tiếp nhận và thải bỏ, hấp thu và biến đổi. Nhưng điều kỳ diệu không nằm ở chỗ từng cá thể tồn tại riêng lẻ. Điều kỳ diệu nằm ở việc cả hệ sinh thái như một cơ thể thống nhất, trong đó năng lượng và vật chất luôn được truyền đi, được tái tạo, được giữ gìn và phân phối. Đó chính là hơi thở thầm lặng nhưng bền bỉ của tự nhiên. Nếu dòng năng lượng đi theo một chiều, từ mặt trời tới cây xanh, rồi đến động vật ăn cỏ, rồi động vật ăn thịt, cuối cùng thất thoát dần dưới dạng nhiệt, thì vật chất lại tuần hoàn. Những nguyên tố như carbon, nitơ, oxy, nước không hề bị mất đi. Chúng chỉ thay đổi hình dạng, di chuyển từ sinh vật này sang sinh vật khác, rồi quay trở lại với đất, nước, không khí để bắt đầu một chu trình mới. Chúng ta hãy bắt đầu với chu trình carbon, một hành trình âm thầm mà vĩ đại. Trong ánh sáng buổi sớm, cây xanh hấp thu khí CO2 trong không khí, dùng năng lượng mặt trời để tổng hợp chất hữu cơ trong lá. Khi động vật ăn lá, carbon trong chất hữu cơ ấy bước vào cơ thể chúng. Khi sinh vật hô hấp, CO2 lại được thải trở lại không khí. Khi sinh vật chết đi, các vi sinh vật phân giải xác đưa carbon trở lại môi trường dưới dạng khí hoặc chất khoáng. Cứ như thế, carbon không ngừng di chuyển giữa khí quyển, sinh vật sống và đất đá. Hay chu trình nitơ, nền tảng của mọi phân tử protein, ADN, sự sống. Trong không khí, nitơ tồn tại dồi dào nhưng ở dạng khí N-bai, không thể hấp thụ trực tiếp bởi đa số sinh vật. Nhưng một số vi khuẩn đặc biệt trong đất có thể cố định nitơ, chuyển nó thành dạng ammoniac hoặc nitrat, dạng mà thực vật có thể sử dụng. Động vật ăn thực vật, hấp thu nitơ qua thức ăn. Khi chúng thải phân hoặc chết đi, vi khuẩn phân giải lại tiếp tục chuyển đổi nitơ thành dạng khí, trả lại cho không khí. Nhờ đó, vòng tuần hoàn khép kín và nitơ không bao giờ cạn kiệt. Và nước chất lỏng huyền thoại, dòng chảy gắn liền với sự sống, cũng có vòng tuần hoàn của riêng mình. Từ biển cả và sông suối, nước bốc hơi thành mây, rơi xuống thành mưa, thấm vào đất, chảy thành dòng, rồi lại trở về đại dương. Trong hành trình ấy, nước đi qua cơ thể sinh vật, cây hút nước để quang hợp, động vật uống nước để duy trì tế bào, vi khuẩn sống trong môi trường ẩm. Dù biến thành hơi sương, tuyết trắng hay giọt lệ, nước luôn tìm đường trở về, nuôi sống hành tinh này. Nhưng điều khiến những vòng tuần hoàn ấy thực sự vận hành chính là những sinh vật bé nhỏ nhất, sinh vật phân giải. Chúng không rực rỡ như chim muông, không hùng mạnh như thú săn mồi, thậm chí rất ít khi ta nhìn thấy chúng. Nhưng nếu không có chúng, thế giới sẽ nhanh chóng bị chất thải và xác chết vây kín. Vi khuẩn, nấm mốc, giun đất âm thầm phân hủy mọi xác hữu cơ thành các chất vô cơ, giữ cho môi trường luôn sạch sẽ và giúp tái sử dụng nguồn dinh dưỡng quý giá. Có thể nói, chúng chính là đội ngũ tái chế của tự nhiên, cần mẫn, trung thành và không bao giờ nghỉ ngơi. Trong một khu rừng già, nơi lớp lá rụng dày đặc phủ đầy mặt đất, chính những sinh vật phân giải âm thầm biến tấm thảm mục nát ấy thành lớp mùn màu mỡ. Rễ cây len lỏi hút dưỡng chất, thân cây lớn dần, lá xanh lại mọc ra, và khi đến mùa, lá lại rụng xuống. Vòng quay lặp lại, sự sống không ngừng chết đi để sự sống khác được sinh ra. Đó là vòng quay vĩ đại nhất mà tạo hóa từng sáng tạo. Và cũng nhờ các chu trình vật chất này mà hệ sinh thái có thể tự điều chỉnh, tự tái tạo, tự cân bằng sau mỗi biến động. Khi một trận cháy rừng đi qua, cây cối bị thiêu rụi, động vật bỏ đi, ta tưởng sự sống chấm dứt. Nhưng tro than rơi xuống đất, làm giàu khoáng chất, mưa trở lại, cỏ non nảy mầm từ lớp đất mới. Động vật quay về, và chỉ sau vài mùa, sự sống lại hồi sinh như chưa từng có mất mát. Thiên nhiên có trí nhớ, và thiên nhiên có khả năng chữa lành, miễn là ta không tàn phá nó đến mức không thể phục hồi. Tuy nhiên, không phải hệ sinh thái nào cũng đủ sức vượt qua những tổn thương do con người gây ra. Khi đất bị rửa trôi vì chặt phá rừng quá mức, khi nước ngầm nhiễm độc do thuốc trừ sâu, khi khí CO2 tăng vọt vì công nghiệp hóa, các chu trình vật chất bị rối loạn, vi khuẩn không hoạt động đúng cách, cây không hút được dưỡng chất, động vật thiếu thức ăn, và cuối cùng là sự sụp đổ từng phần của cả hệ thống. Những vòng tuần hoàn vốn trôi chảy qua hàng triệu năm, giờ đây đang bị gián đoạn bởi tốc độ phát triển mà chính con người cũng không thể kiểm soát kịp. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà hiểu biết về hệ sinh thái không còn là sự tò mò, mà là sự sống còn. Khi rừng mất đi, ta không chỉ mất cây, ta mất nguồn nước, mất carbon bị giữ lại, mất đất, mất nơi trú ngụ cho động vật, và mất cả những vi sinh vật mà mắt thường không thấy nhưng không thể thay thế. Mỗi vòng tuần hoàn bị phá vỡ là một bước lùi của nhân loại. Thế nhưng, vẫn còn hy vọng. Mỗi hành động đúng đắn, như phục hồi rừng ngập mặn, giảm sử dụng phân hóa học, tái sử dụng rác thải hữu cơ, khôi phục đất bị suy thoái, đều giúp nối lại những vòng tuần hoàn đã đứt gãy. Từng chút một, từng giọt nước được giữ lại, từng mảng đất được hồi sinh, từng loài vật được trở về rừng. Đó là cách chúng ta đồng hành cùng hệ sinh thái trong công cuộc tái tạo. Và rồi, khi ta bước chân vào một cánh rừng nguyên sinh, lặng người nhìn từng lớp cây mọc chồng lên lớp cây cũ, từng mảng rêu phủ đầy thân cây mục, từng đàn kiến nối đuôi nhau qua nhánh gãy khô, ta sẽ hiểu một điều giản dị nhưng sâu sắc. Thiên nhiên không ngừng tái sinh, vật chất không ngừng quay vòng,
và sự sống là một bản nhạc bất tận, nhưng câu chuyện chưa kết thúc ở đó. Hiểu để trân trọng là một chuyện, nhưng giữ gìn, bảo vệ và sống hài hòa với hệ sinh thái mới là đích đến cuối cùng. Ở phần tiếp theo, cũng là chương cuối trong hành trình này, chúng ta sẽ cùng nhìn lại những hệ sinh thái quý giá của Việt Nam, khám phá vẻ đẹp và giá trị của chúng, và cùng nhau đặt câu hỏi, ta phải làm gì để không chỉ là người quan sát, mà trở thành người gìn giữ. Trên dải đất hình chữ S thân thương, từ đỉnh núi cao của Tây Bắc cho đến tận cùng sóng nước Cà Mau, có hàng trăm hệ sinh thái đang ngày đêm âm thầm vận hành, như những buồng phổi nhỏ của trái đất, như những bản nhạc nền nuôi dưỡng cuộc sống con người mà đôi khi ta không kịp để ý. Rừng nguyên sinh, rừng ngập mặn, đồng bằng sông Cửu Long, vịnh Hạ Long, cao nguyên đá Hà Giang, biển đảo Trường Sa, mỗi nơi là một thế giới thu nhỏ, nơi thiên nhiên và sự sống hòa quyện thành một chỉnh thể tuyệt vời. Việt Nam là một trong những quốc gia có tính đa dạng sinh học cao bậc nhất thế giới, với hàng ngàn loài thực vật và động vật đặc hữu, với các vùng sinh thái từ nhiệt đới ẩm đến cận nhiệt đới khô, với sông ngòi chằng chịt và đường bờ biển trải dài hơn 3.000 cây số. Đất nước này là ngôi nhà của những hệ sinh thái vô cùng quý giá. Rừng mưa nhiệt đới ở Cúc Phương, Tràm Chim, Dốc Đôn, Bạch Mã, Phong Nha, nơi trú ngụ của vọc, hổ, sao la, tê tê. Biển khơi với rạn san hô, cỏ biển, cá heo, rùa và loài cá lớn bơi ngang đại dương. Những cánh đồng lúa chín vàng cũng là hệ sinh thái nông nghiệp nuôi sống hàng triệu con người, nơi chuột đồng, chim sẻ, giun đất và côn trùng cùng nhau vận hành hệ thống cân bằng tự nhiên. Nhưng cũng chính tại nơi ấy, những đứt gãy đang diễn ra. Hàng trăm hecta rừng mỗi năm biến mất dưới lưỡi cưa khai thác, những con sông từng trong xanh đang oằn mình vì ô nhiễm. Đất đai bạc màu, sinh vật biến mất, quần thể suy giảm, hệ sinh thái bị phân mảnh đến mức không còn khả năng phục hồi. Những gì từng mất đi sẽ rất khó lấy lại, bởi thời gian không chờ đợi, và thiên nhiên không thể tự chữa lành nếu con người tiếp tục mù quáng tàn phá. Sự mất mát không chỉ là câu chuyện của vài loài quý hiếm. Khi một loài động vật tuyệt chủng, đó là dấu hiệu của sự suy yếu toàn diện trong chuỗi thức ăn. Khi rừng ngập mặn bị lấn biển xây resort, ta không chỉ mất cây, mà mất luôn lớp lá chắn chống bão, mất nơi sinh sản của tôm cá, mất lớp đất trầm tích ngăn xâm nhập mặn. Mỗi tổn thương đều để lại hậu quả lan rộng, như một hiệu ứng domino không thể ngăn lại nếu không hành động kịp thời. Nhưng giữa muôn trùng hiểm họa, vẫn có hy vọng. Rất nhiều người Việt đã và đang lặng lẽ giữ rừng, cứu thú, bảo tồn san hô, cải tạo đất, lọc nước, trồng cây, gieo lại mầm xanh cho những cánh rừng từng bị thiêu rụi. Từ những chiến sĩ kiểm lâm giữa đêm băng rừng chống lâm tặc, đến những nhà khoa học bám trụ rừng sâu để nghiên cứu sinh thái. Từ người nông dân chuyển sang canh tác hữu cơ để bảo vệ đất, đến học sinh nhặt từng mảnh rác trong công viên. Mỗi hành động, dù nhỏ, đều là một phần của mạng lưới bảo vệ hệ sinh thái, như chính cách mà các sinh vật trong tự nhiên gắn bó với nhau để sống sót qua giông tố. Chúng ta, những người đang sống trong thời đại của máy móc và đô thị hóa, có thể đã quên mất cảm giác đi chân trần trên cỏ non, hít thở không khí rừng sớm tinh mơ, lắng nghe tiếng côn trùng rì rào dưới tán lá. Nhưng sâu thẳm trong bản năng, con người vẫn là một phần của tự nhiên. Chúng ta không phải là chủ nhân của trái đất, mà chỉ là một mắt xích trong hệ sinh thái vĩ đại này. Và nếu mắt xích đó trở nên tự phụ, phá vỡ cấu trúc toàn cục, thì hậu quả cũng sẽ ập lên chính mình. Vì vậy, hơn bao giờ hết, đã đến lúc ta phải lắng nghe tiếng nói của thiên nhiên, không phải bằng lời, mà bằng những tín hiệu lặng lẽ. Những cánh rừng thưa lá, những dòng sông đổi màu, những loài chim không còn quay về tổ, những cơn bão đến sớm hơn thường lệ. Tất cả đang nhắn nhủ, hãy thay đổi, hãy quay về, hãy bảo vệ. Hệ sinh thái không cần ta để tồn tại, nhưng ta thì cần hệ sinh thái để sống. Nước, không khí, đất, thức ăn, sự ổn định khí hậu, vẻ đẹp và sự an yên, tất cả đều đến từ tự nhiên. Nếu ta muốn giữ gìn thế giới cho thế hệ con cháu, nếu ta thực sự yêu cuộc sống này, thì không có lựa chọn nào khác ngoài việc gìn giữ nhịp thở của hành tinh. Vậy ta có thể làm gì? Có thể bắt đầu từ những điều đơn giản nhất. Không xả rác bừa bãi, hạn chế sử dụng túi ni lông, trồng thêm một cây xanh, không ăn động vật hoang dã, không tiêu thụ sản phẩm từ rừng bị chặt phá. Tìm hiểu và lan tỏa kiến thức về sinh thái, đòi hỏi các chính sách phát triển bền vững từ cộng đồng và chính quyền. Hành động mỗi ngày, không cần lớn lao, nhưng đều đặn và chân thành. Và nếu bạn đang xem video này, nếu bạn đã đi cùng chúng tôi qua toàn bộ hành trình khám phá hệ sinh thái, xin cảm ơn bạn. Bạn chính là một phần của hy vọng, một phần của thay đổi, một phần của mạng lưới những người đang cùng nhau cố gắng để giữ cho hành tinh này xanh hơn, lành hơn và sống động hơn mỗi ngày. Khi một hạt giống được gieo xuống đất, không ai biết trước liệu nó có nảy mầm. Nhưng nếu không gieo thì chắc chắn sẽ không có cây. Cũng như vậy, mỗi hành động của chúng ta hôm nay có thể nhỏ bé, nhưng nếu được nhân rộng và duy trì, sẽ tạo thành một cánh rừng ý thức đủ mạnh để cứu lấy những hệ sinh thái đang hấp hối. Đừng chờ đợi điều kỳ diệu, hãy trở thành điều kỳ diệu đó. Bởi thiên nhiên không chỉ là nơi chúng ta đến thăm vào cuối tuần, mà là mái nhà thực sự của sự sống.